Xin chào các bạn, Hoàng Vân đã quay trở lại với tập mới của series Yêu thương chữa lành. Đây là chuỗi các video ghi lại những câu chuyện thật, con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y và những căn bệnh lạ bằng một phương pháp mà khoa học thế giới chưa từng biết đến. Ngoài mục đích chữa lành bệnh tật, trong đó có không ít những căn bệnh đến nay vẫn còn là lời thách thức với giới y học hiện đại. Phương pháp này mang đến cho chúng ta một góc nhìn mới về căn nguyên gây bệnh và tầm quan trọng trong việc thay đổi nhận thức và hành động, mà chúng tôi gọi là chuyển tâm khỏi bệnh. Các bạn thân mến, trong nền văn hóa phương Đông, niềm tin tâm linh thường trực trong đời sống hàng ngày và nó cũng mang tính kế thừa mạnh mẽ qua nhiều thế hệ. Tuy nhiên, có nhiều người đã đặt niềm tin không đúng chỗ, khiến cho cuộc sống có ít nhiều đảo lộn. Nhân vật chính trong video lần này là chị Trang, người sẽ chia sẻ với chúng ta về hiện tượng vong nhập của chồng mình và những hệ lụy mà cả gia đình của chị đã trải qua khi đặt niềm tin chưa đúng chỗ. Xin mời các bạn cùng theo dõi. Chào chị Trang, chị có thể chia sẻ về câu chuyện của gia đình mình cho khán giả của kênh Bông Sen Yêu Thương được biết không ạ? Thì khoảng chồng chị từ trước năm 2018 thì có hiện tượng là thỉnh thoảng là bị nhập, nên thắp hương các cụ là ngồi là thắp hương các cụ là cũng thấy kiểu dạng là bị ngất ấy, ngất vật ra. Xong rồi là đến cái đầu năm 2018 thì đi lễ ở đền Sinh thì người ta hầu ở bên ngoài, thì mình ở bên trong nhà thì có hiện tượng là bị nhập và xong rồi vong lên bảo rằng là mày phải hầu tao, xưng là ông này ông kia các thứ phải hầu. Thì nhà chị đã đi tìm đến thầy đồng ấy để hỏi người ta là xem là bị như thế thì giải quyết thế nào. Thì người ta bảo là bây giờ phải đi trình đồng Mộc Phủ và chi phí thì cũng rất là tốn kém, lên đến tiền trăm. Rồi sau đấy là nhà chị 4 gia đình đi chơi với nhau, đi lễ ở Sapa. Đi lễ ở Sapa thì khi mà lên đến Sapa thì nhà chị thuê ở cái nhà nghỉ đấy. Thì tối hôm đấy là có hiện tượng là bắt đầu là một đứa bạn chị bị nhốt ở trong một cái nhà vệ sinh 20 phút mà trong không mở được mà ngoài cũng không mở được, mà không biết là vì sao. Xong rồi là mọi người trong đoàn bắt đầu cũng cãi nhau gây gổ với nhau, mà thực ra là chuyện nó không có cái gì cả. Hôm sau bọn chị đi xách vali đi và tìm nhà nghỉ khác. Ở trên cái Sapa nó rộng như thế mà không tìm được một cái nhà nghỉ nào để mà ở. Thì tối hôm đấy lại quay lại cái nhà nghỉ đấy ở. Thì sau khi về nhà nghỉ xong thì mới đi ăn uống thì có hiện tượng là chồng chị là bị nhập, nhưng trong đoàn nó không hề biết là bị nhập, mà chỉ nghĩ rằng là lúc đấy là uống một ít rượu vào thì có hiện tượng kiểu mất kiểm soát các thứ. Xong rồi ông đòi đi về, có nghĩa ông đòi đi về, xong là bảo là thế bây giờ mọi người trong đoàn tất cả cùng đi về. Thì ông ấy bảo là không, ông phải đi về một mình, đi bắt taxi về. Thì một bạn trong đoàn bạn mới bảo là hay là nhà nghỉ đấy có vấn đề. Thì ông mới cười ầm lên, ông bảo là chúng mày bị tao lừa hết rồi, tao thích thằng này tao phải đưa nó đi, chứ chúng mày bị tao lừa hết rồi. Thế là lúc đấy trong đoàn mới ngỡ ra là có vấn đề. Thì gọi chủ nhà nghỉ lên thì người ta mới bảo là chuyện này là ý là đấy là do mình có vấn đề thôi chứ không phải do nhà nghỉ. Xong rồi sau đấy ông bị nhập, ông cười thì cái vong nó cứ nhảy từ hết chồng chị xong đến một bạn nữa ở trong đoàn, đến bạn kia thì bạn cũng cười, xong bạn ấy nói, xong bạn ấy hét, xong tác kiểu. Thế mà bạn ấy chỉ tầm 45 cân thôi mà hai anh không khiêng nổi bạn ấy. Thế là bọn chị hoang mang quá không biết làm thế nào thì gọi điện về cho thầy ở dưới này, thầy cúng ấy. Thì người ta bảo là bây giờ người ta chỉ cúng ở nhà thôi chứ người ta không biết giải quyết như nào. Thì chị mới nghĩ ra là hay là đưa lên chùa. Khi mà đi vào gần chùa ấy thì ông ấy đạp cửa taxi, ông bảo là không vào đây đâu, sợ lắm, đi đến cái gì mà sợ thế. Thế là khênh được vào trong chùa thì ngất luôn ở trong chùa. Một đêm hôm đấy là bọn chị ở trên đấy, thì sáng hôm sau thì ở đấy nó là thiền viện Trúc Lâm mà, thì các sư không cúng bái gì cả mà người ta chỉ hồi hướng. Mình lúc đấy là mình không biết là thật hay không, nhưng mà cái vong đấy thì họ bảo là họ sẽ ở lại đây với cả chùa, thờ cúng ở đấy, ở lại chùa chứ không theo bọn chị nữa. Nhưng mà khi mà đi trên đường về thì bọn chị về đến gần đất Sao Đỏ này thì chồng chị bảo với chị là em ơi, em cho anh vào trong nhà bà đi, bởi vì vào điện bà đi, anh thấy khó chịu lắm. Bởi vì ngày đấy bà ngoại chị là thờ điện, và năm nay bà 80 tuổi rồi, bà đang muốn giải điện nhưng mà chưa giải được. Lúc đấy là chị biết là lại có hiện tượng rồi, thì đưa vào trong đấy thì
bà chị gọi là lấy dây dâu rồi các thứ, không ăn thua gì, không biết giải quyết thế nào, thì gọi định là lúc đấy là định đưa sang chùa Hàng ở bên Hải Phòng, bởi vì cái chùa đấy là chuyên gia bắt ma ở đây. Nhưng mà đứa bạn trong trong nhóm của chị ấy tự nhiên nó nhớ ra một bạn bạn Tùng con là đã từng vào trong Côn Sơn để xử lý, gọi điện thì may quá hôm đấy bạn ở nhà, thế là bạn ấy ra xong bạn ấy đưa vào trong thầy. Thì khi vào trong thầy thì nhờ thầy và một số anh chị em ở trong đấy giúp. Thầy giúp thì là khoảng hơn 20 vong, là cứ bắt người này ra xong người khác lại nhập vào, cứ như thế, cứ cứ mỗi lần mà vong ra là Tùng nhà chị sập luôn, không biết một cái gì nữa. Thế là sau khi vào được thầy xử lý thì về chồng chị ngủ 3 ngày, có nghĩa là ngủ không ăn luôn 3 ngày luôn, và sau đấy là không hề có hiện tượng bị nhập, không còn bị một tí nào gọi là nhập luôn, rất kiểm soát được bản thân mình luôn. Thầy lúc đấy xử lý thầy thì làm việc nhanh lắm, chỉ tầm khoảng 30 phút thôi là giải quyết xong nhà chị rồi, bởi vì là thầy thì làm những cái việc đấy thì thầy làm rất nhanh. Thế là xong rồi lại quay lại vấn đề là vì sao chồng chị bị như thế, là từ cái đất nhà chị, từ bà ngoại nhà chị thợ điện. Bởi vì Tùng nhà chị là người có tâm, là có nghĩa là rất là vẹn toàn trong cái vấn đề lễ bái các thứ, nên là nó cái bọn ở trong cái điện này bà chị ấy là nó tìm ông đấy để thay vào chỗ bà chị, thế vào chỗ bà chị để thầu chúng nó. Bà chị bị ung thư tuyến giáp, mà lúc đấy là bác sĩ gọi lên là bảo bị giai đoạn đốn 1, giai đoạn đốn 4 rồi, là cái lúc đấy là bà mới mổ xong, thì ra Tết đấy là bà sẽ đi truyền hóa chất. Lúc đấy là chưa truyền nhá, lúc gặp thầy là chưa truyền, mà sau đấy sẽ truyền. Và bác chị cũng bị ung thư. Con nhà bác chị là chị gái năm đấy ngã 2 lần thì chỉ có đơn giản là đi ở đường này xong ngã vào vỉa hè thì ngã chân đùi này, gãy từ đùi xuống dưới, đóng đinh mấy chỗ liền, nằm đến 1 năm rồi. Thì khi mà gặp thầy thì thầy mới bảo rằng là bà chị là giải điện đi thì thầy sẽ giúp, và không cần một cái gì cả, chỉ làm một cái lễ thắp hương tổ tiên xong rồi mình giải, mình mang ra sông mình giải, không cần một cái thủ tục gì. Mà trước đấy khi mà các thầy cúng mà bảo giải điện thì cũng phải tốn hàng chục hàng trăm triệu để giải. Khi mà làm xong thì bà chị đi lên truyền hóa chất, thì cả cái phòng đấy có một mình bà chị không tiếp nhận hóa chất, và gần như là bà khỏi hoàn toàn luôn, không bị một cái gì nữa, không làm sao luôn. Mà trước đấy là bị giai đoạn 4 rồi. Bác chị bây giờ cũng rất là ổn, đợt ung thư đấy điều trị xong các thứ bây giờ là ổn, gần như đi khám khỏe mạnh bình thường, không có một cái gì cả. Và từ lúc đấy là gia đình yên ổn, kể cả nhà bác cũng thế, bây giờ là rất yên ổn. Thì nhà chị vào thăm thầy thì cũng nói chuyện là như thế, tình hình ổn hết như thế, và muốn được theo thầy để giúp mọi người. Thì từ lúc đấy là bắt đầu từ năm 2019 là nhà chị đi theo thầy và giúp mọi người từ đấy. Thầy bảo mày có muốn đi theo tao để giúp người chữa bệnh không? Em bảo có. Thầy bảo thế thì vào đây học. Thế nào vào học thôi. Trước mới đầu vào cứ tưởng phải học hành nào, vào chỉ ngồi đi viện như bây giờ ấy. Nghe nhạc thôi. Mình cũng là gọi là may mắn được cùng thầy để được trải nghiệm. Thực ra là gặp được thầy là một cái may mắn của nhà chị, gọi là rất may mắn luôn. Gia đình ổn định rồi, kể cả không những nhà mình được ổn mà gia đình nhà ngoại nhà mình, gia đình nhà nội nhà mình cũng được ổn. Anh em trong gia đình mọi việc là thuận lợi, và sức khỏe, đặc biệt là cái sức khỏe là ok hết. Bây giờ ai cũng khỏe mạnh, không còn nhiều cái vấn đề như ngày xưa nữa. Là đấy là gọi là một cái điều mà gọi là cả đời nhà chị gọi là phải mang ơn thầy, lúc nào cũng nhớ là có một người cứu gia đình nhà mình như thế. Thì từ khi mà có những cái biểu hiện của anh nhà mình khi mà đi các chùa và có hiện tượng là bị nhập, thì rồi sau đó người ta phải nói là phải đi hầu đồng mở phủ, thì gia đình mình đã tiêu hao hết bao nhiêu tiền cho những cái giải pháp mà lúc đó mình đặt niềm tin. Thực ra là cái lúc trước đấy thì nhà chị có đi lễ chùa, và các thầy thì cũng bảo là phải di căn hoán số hay là làm những cái lễ để cho nhà mình thuận lợi hơn. Chứ cái thì nhà chị cũng đi theo rồi, và cũng mỗi lần thì cũng tiền triệu cũng có, tiền chục cũng có, là có rồi. Nhưng mà sau khi mà bị nhập
cái đợt mà bị nhập nặng đấy thì chị không theo cái đấy, mà là khi mà gặp được bạn Tùng đấy, bạn ấy giới thiệu, bạn ấy giúp, đưa vào trong thầy giúp thì chị theo thầy luôn, và chị không gần như là chị không mất đồng nào. 2 năm có những biểu hiện đó và cũng có những giải pháp nhưng mà không ăn thua, đến khi gặp thầy 30 phút là hầu như là không còn bị lại lần nào nữa. Chỉ 30 phút thôi, hoàn toàn không tốn kém bất cứ thứ gì hết. Đúng rồi, không hề tốn kém một cái gì, không hề mất đồng nào. Thầy có cần gì đâu, thầy chỉ sống để giúp người thôi mà. Thầy giúp được ai thì thầy giúp thôi mà, và giúp cả nhân dân nữa. Thế nên là mình biết ơn, và từ những cái đấy là mình cũng rút ra được những cái bài học để cho mình sống làm sao cho nó tốt lên, tích cực lên, và bớt những cái mà mình suy nghĩ không tốt đi. Còn đâu mình sống nó nhẹ nhàng hơn, cuộc sống nhẹ nhàng, và thay đổi thấy cuộc sống nó nhẹ nhàng hơn trước. Thấy nó cuộc sống của mình nó bị giản dị, êm đẹp hơn, và không còn ví dụ như là tranh đua như trước, mình phải được cái nọ, mình được cái kia, nhưng bây giờ mình không cần như thế nữa. Mình chỉ sống làm sao bình yên, có sức khỏe, con cái được mạnh khỏe là tốt rồi. Như vậy thì thông qua câu chuyện của gia đình mình, chị có lời nhắn nhủ gì đến với lại những người mà người ta có may mắn cơ duyên người ta nghe câu chuyện của mình không? Thực ra thì câu chuyện của chị ấy thì không phải mỗi nhà chị, mà chị thấy bây giờ rất nhiều nhà bị, không phải là nhiều, bởi vì chị thấy bây giờ trình đồng vở phủ quá nhiều. Nhưng mà thực ra là mọi người lên tỉnh táo một chút, bởi vì thầy đã từng nói rằng là đã là những vị thánh của đất nước Việt Nam ấy thì đâu phải cần phải là cầu đâu. Thầy bảo là có vị thánh nào mà lại hành dân như thế, hay người ta chỉ giúp dân thôi, đúng không? Làm gì có ai như thế. Thì tại sao bây giờ lại có những vị thánh lại hành dân, lại bắt dân tốn cả hàng trăm triệu để mà làm những cái việc đấy, để làm gì đâu. Đấy. Và nhiều nhà có tiền không sao nhé. Ví dụ như nhà chị, cái thời điểm đấy mình cũng không có kinh tế, thì nếu mà trình đồng bảo phủ mình phải đi vay vài trăm triệu để mình làm, thì lấy đâu ra? Thì tự nhiên mình lại mang nợ. Mà tại sao lại phải làm những cái việc như thế? Thầy bảo là tại sao mà vị thánh vị thần nào mà lại giúp mà hại dân như thế? Người ta chỉ có giúp thôi, không bao giờ người ta hại dân. Thế nên là mọi người lên tỉnh táo một chút và đi đúng hướng. Chính xác. Để rèn luyện được cái sự tỉnh táo đó, mình nên làm những điều gì? Dân mình ý, thì hầu như là theo thầy đồng, thầy bói nhiều. Lâu đời. Đúng rồi, lâu đời, rất lâu đây rồi. Ví dụ như đơn giản như nhà chị ngày xưa chẳng hạn, có vấn đề một cái, ví dụ như là đi xem là nhà mình gặp vấn đề gì mà lại bị như thế, có vấn đề gì là bị như thế, thì đi xem thì người ta sẽ chỉ dẫn cho mình, ví dụ như là đấy, như phải trình đồng bảo phủ thì mới hết được, thì lại đi theo thôi. Vấn đề là phải tìm được người để giúp mình mà đúng, rất là khó em ạ. Rất là khó. Nên là mọi người tỉnh táo, và nếu mà có cơ hội được giúp như nhà chị thì là một cái chuyện là quá may mắn, tuyệt vời. Chồng em đi theo thầy ấy là một cái hạnh phúc của gia đình nhà mình. Mình được đi theo và mình được giúp nhiều những người mà giống như mình và có những cái hoàn cảnh còn khó khăn cả hơn mình, nhưng mà mình giúp được họ. Thứ nhất là mình tạo được phúc để cho đời con cháu mình làm sao nó thay đổi, nó không khổ, nó không vất vả như mình nữa. Khi mà chồng đi nhiều ấy thì ở nhà thì cũng vất vả, không phải là không vất vả, như một mình chị 3 đứa con ấy, nhưng mà chị vẫn cố gắng được, chị vẫn làm được để cho chồng chị đi để giúp mọi người, và đấy là làm cho mình nữa mà, giúp cho mình, giúp cho dòng họ nhà mình nữa cơ mà. Em bảo là bây giờ có phải là ai cũng được như thế đâu, mình như thế là một cái hạnh phúc ấy chứ. Hạnh phúc của họ cũng chính là cái hạnh phúc của mình, đúng mà rồi. lại không mất tiền nữa. Đúng rồi, kể cả như ví dụ như là đồng hành cùng với thầy hoặc các anh em đi chữa mà người ta khỏi bệnh, đấy là hạnh phúc chứ, người ta không cần đi viện, không cần thuốc mà vẫn là khỏi bệnh, thì đấy là hạnh phúc của mình mà. Dạ, đấy, quá tuyệt vời. Như vậy thì rất là may mắn và tuyệt vời khi mà cả gia đình chị, nhiều thế hệ đã được nhận được cái sự chữa lành và những cái trải nghiệm thay đổi về nhận thức của mình như vậy, rất là tuyệt vời. Thì em tin chắc là gia đình của mình sẽ là những sứ giả để lan tỏa những cái trải nghiệm chân thật, những cái lời khuyên từ chính trường hợp của gia đình mình đến cho nhiều người hơn nữa, đúng không chị? đúng rồi. Các bạn thân mến, các bạn vừa lắng nghe câu chuyện và những lời chia sẻ rất chân tình từ chị Trang. Và như vậy, thông qua video lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về những triệu chứng lạ mà dân gian thường gọi là bị phong nhập, cũng như phương pháp điều trị tận gốc, không tiếp xúc, không cầu cúng,
hoàn toàn miễn phí và không sử dụng thuốc. Mặc dù kết quả không phải là đại trà, nhưng những thành quả đạt được tức thì đối với người bệnh đã mở ra cho chúng ta nhiều suy nghĩ. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp này? Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có nghiên cứu về vấn đề này để giúp cho con người tìm được phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng bình luận với chúng tôi ở bên dưới video này nhé. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó với nhiều người hơn và cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi series Yêu Thương Chữa Lành của chúng tôi có tập mới nhé.